các bạn. Chào các bạn đã đến với khóa học Escape 4.1 dành cho phần mềm SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 6 cũng như là buổi cuối cùng trong loạt video nói về các thanh công cụ của giao diện Escape Viewport. Các thanh công cụ này rất là quan trọng, cho nên mấy bạn dành thời gian mấy bạn xem video để nắm bắt được công cụ nào là quan trọng, công cụ nào là không quan trọng, và biết được tất cả những cái tính năng mà Escape có hiện nay. Rồi buổi cuối cùng chúng ta sẽ nói về những thanh công cụ nào. Chúng ta sẽ nói về những thanh công cụ cuối cùng nó nằm bên này. Rồi bắt đầu công cụ đầu tiên trong buổi hôm nay, đó là công cụ Minimap. Khi mình nhấp vào lệnh phím tắt là M thì nó sẽ hiện một cái bản đồ nhỏ ở đây. Công cụ này thì mình cũng không có sử dụng nhiều, chủ yếu là nó hiển thị được cái bản đồ của công trình chúng ta và cái vị trí chúng ta đang đứng đó. Mình là chấm trắng này nè, bạn thấy mình di chuyển không, nó hiện cái ô tô này, rồi nó hiện cái khối nhà của mình đó. Vậy thôi, nó hiện cái bản đồ mà chúng ta đang đứng ở trên công trình di chuyển thôi đó. Nó hiện cây cối đó nè, đây là cây này đó. Thì nói cho các bạn biết là cái tính năng này thôi, chứ tính năng này mình thấy cũng không có sử dụng bao nhiêu cả. Rồi tính năng đầu tiên như đơn giản như vậy nha. Nếu các bạn nào muốn biết thì cứ bấm phím tắt M lên rồi test thử, rồi trở lại cái view ban đầu. Cái công cụ thứ hai nó là Save Frame, có nghĩa là nó có ghi là cái giới hạn của cái vùng hiển thị của cái dự án của mình này, của dự án mà sẽ có nghĩa là cái khung nhìn mà sẽ được render đó. Ví dụ bây giờ mình tắt đi thì bạn thấy không, cái vùng giới hạn ở đâu nó cũng giống như bên đây cũng có cái tính năng này, mà Escape cũng có cái tính năng này. Thì giờ nếu bạn render bạn không biết được là cái vùng mình render nó sẽ là cái vùng nào, nhưng nếu bạn tích vào tính năng này thì nó sẽ hiện cái vùng hai cái vùng tối này. Cái vùng tối là cái vùng không render, còn những cái vùng nằm trong cái view này, cái ranh giới này render này, thì nó sẽ hiển thị lên. Nó giống như trang về đây cũng có cái tính năng này. Bây giờ thì cái tính năng này là khi mình bắt đầu thao tác trên cái màn hình Escape Viewport này là luôn luôn bật nha các bạn. Mình phải bật ra để mình biết được rằng là cái vùng mình render sẽ là cái vùng nào. Cái kích thước này là nằm ở đâu? Kích thước này là nó sẽ nằm trong cái Visual Setting này, có nghĩa là mỗi cái view nhìn Escape nó sẽ được nhận một cái preset này. Thì mỗi cái preset này nó sẽ có cái thông số mà chúng ta sẽ render ảnh đó. Ví dụ trong này mình thiết lập là 4000 nhân với 3500 là 4K đó. Còn thiết lập cái thông số này như thế nào thì khi đến cái buổi nói về cái Visual Setting mình sẽ nói kỹ hơn. Có nghĩa là cái khung nhìn này nó sẽ lấy kích thước trong cái bảng Visual Setting này, thiết lập ở đây output này đó, nói cho các bạn biết để các bạn biết là cái kích thước nằm ở đâu. Nếu như mình thay đổi thì nó không thay đổi theo. Ví dụ cái này mình lên 3800 đi đó, bạn thấy nó cũng nhảy theo liền đó. Nó sẽ tăng cái chiều cao lên, cái này là chiều rộng, cái này là chiều cao. Còn không thì thôi mình chuyển lại cái kích thước ban đầu 3500. Rồi vậy là cái công cụ view nhìn đây, giới hạn view nhìn này của Escape mình đã giới thiệu sơ qua nè. Bạn nên nhớ lưu ý là luôn luôn tích nha, nên tích đó, nên tích vào để cho nó luôn luôn hiển thị cái khung nhìn sẽ render, để bạn hình dung được là cái ảnh render cuối cùng nó sẽ từ cái vùng nào tới vùng nào để mình dễ căn chỉnh hơn đó. Cũng như là cái nào cần thiết để cho nó hiển thị, cái nào cần thiết không cho hiển thị giấu đi thì chúng ta đặt lại cái view nhìn, cái kích thước khung nhìn này thôi. Luôn luôn bật, lưu ý là luôn luôn bật, nên bật.
Cái công cụ thứ ba trong buổi hôm nay á, là cái công cụ projection, có nghĩa là chế độ hiển thị đó. Chế độ phép chiếu á. Cái này á, mặc định nó sẽ có 3 chế độ khi mình tích xuống nha. Cái đầu tiên là chế độ phối cảnh này, perspective. Cái thứ hai á, đó là chế độ 2 điểm tụ. Cái thứ ba á, đó là chế độ hình chiếu trục đo, orthographic. Thì trong 3 cái này á, thì mặc định ban đầu khi bạn mở phần mềm lên á, thì nó sẽ chọn là chế độ phối cảnh. Bạn thấy nó thay đổi liền không? Còn khi chúng ta làm á, chúng ta làm công trình á, thì luôn luôn chúng ta nên để chế độ này là 2 điểm tụ. Thì nhìn những cái đường đứng của công trình này, khối công trình chúng ta nó sẽ thẳng đứng, nó không có bị xéo như là ở chế độ phối cảnh. Chế độ này á, thì nó sẽ sử dụng nó là 1 điểm tụ, còn cái này nó sẽ là 2 điểm tụ. Cái 1 điểm tụ, 2 điểm tụ là như thế nào? Mình sẽ mở cái ảnh này lên cho bạn xem. Đó, cái này là chế độ 1 điểm tụ, cái này là chế độ 2 điểm tụ. 1 điểm tụ thì nó sẽ tất cả các đường song song của công trình nó sẽ quy tụ về một điểm này. Điểm này nó nằm ở đường chân trời, one point perspective. Còn cái này là 2 điểm tụ, thì những cái đường đứng này mình cảm nhận nó sẽ thẳng đứng này. Thì cái cách đây nó vẽ phối cảnh, nó vẽ, nếu bạn nào học vẽ kỹ thuật kiến trúc á, thì bạn sẽ biết thôi. Mình chỉ nói thêm để mấy bạn biết là chế độ 2 điểm tụ, 1 điểm tụ thì cái cách của hình thành của nó như thế nào, 2 điểm tụ thì cách hình thành của nó như thế nào. Rồi quay lại công trình. Rồi cái chế độ thứ ba á, là hình chiếu trục đo. Hình chiếu trục đo giống như trong SketchUp, nó cũng có hình chiếu trục đo. Hình chiếu trục đo là cái dạng hình thức mà hay chúng ta dùng để vẽ kỹ thuật á, giống như vẽ cái công trình á, vẽ nhà thì chúng ta vẽ dạng hình chiếu trục đo đó. Thì để mình nhấp vô thử nha. Đó, thì nó sẽ như thế này. Mình nhấp số 2 đi, nó đưa về dạng này đi. Đúng không? Đó, đây là dạng hình chiếu trục đo nè, trong cái chế độ của Enscape này. Bạn thấy có nghĩa là tất cả những công trình nó sẽ chiếu song song lên một cái mặt phẳng. Cái đây là chúng ta nhìn từ trước ra sau này, hướng từ trước nhìn tới này, thì nó y chang vẽ kết thôi. Khi mà vẽ kết thì chúng ta vẽ y chang vậy. Thì trong vẽ kỹ thuật thì chúng ta hầu như chúng ta sử dụng cái cách chiếu này để chúng ta vẽ triển khai kỹ thuật. Còn trong phối cảnh thì hầu như chúng ta cũng chả ai mà sử dụng cái dạng hình chiếu trục đo này cả, để mà nhìn nó mới thực. Kỹ thuật á, nó phải cần vuông vức để chúng ta ra kích thước, chứ còn phối cảnh thì chúng ta cần diễn hội nhiều hơn. Không ai sử dụng cái hình chiếu trục đo để phối cảnh cả, nó rất là buồn cười. Cho nên trong 3 chế độ này á, thì 2 chế độ đầu á, thì hay dùng trong Enscape, còn chế độ cuối á, thì hầu như ít là dùng. Cho nên nói để các bạn biết thêm thôi. Trong 2 chế độ đầu á, thì hầu như chúng ta sử dụng chế độ thứ hai là 2 điểm tụ. Như cái này là 2 điểm tụ này. Chúng ta cũng có thể tùy chỉnh ở trong này, có nghĩa là mỗi cái preset á, theo mỗi cái view nhìn á, thì chúng ta đều có thể lựa chọn. Đây nè, 3 chế độ nằm ở trong này, chúng ta lựa chọn trong này cũng được và ngoài này cũng được. Mình chốt lại nha, có 3 chế độ phép chiếu trong Enscape. View nhìn đó, có 3 chế độ phép chiếu. Trong đó cái chế độ mà hình chiếu trục đo là ít dùng nhất, hầu như ít có dùng, không có dùng. 2 chế độ đầu tiên á, là chúng ta có thể sử dụng. Cái chế độ thứ hai, 2 điểm tụ á, là luôn luôn dùng ở những cái góc nhìn bình thường như thế này nè, đứng trên mặt đất nhìn nè, thì chúng ta sẽ dùng cái phép chiếu 2 điểm tụ này. Còn phép chiếu phối cảnh 1 điểm tụ này nè,
perspective thì chúng ta sẽ sử dụng trong trường hợp nào đó. Mình sẽ ví dụ nha, có những cái view nhìn mà bạn nên để cái chế độ thứ nhất, đó là bối cảnh một điểm tụ. Ví dụ như bây giờ mình đang đứng dưới đất này, bây giờ mình lên cao này, bạn thấy một số cái bối cảnh không? Nó có những cái view nhìn từ trên nhìn xuống không? Nếu mà bạn để chế độ 2 điểm tụ, bạn thấy nó rất là kỳ đó. Mình nghĩ không ai render mà để cái view như thế này, mà để góc như thế này render cả đó. Nhưng mà ở những cái view nhìn trên cao nhìn xuống như thế này nè, nếu mà chúng ta chọn chế độ 1 điểm tụ này, bối cảnh này, chúng ta lại thấy nó cân đối hài hòa hơn. Cho nên là cái chế độ 1 điểm tụ nó vẫn có lúc chúng ta sử dụng nha, chứ không phải là không đâu. Mặc định của nó khi mở phần mềm lên thì nó sẽ dùng chế độ 1 điểm tụ, nhưng mà khi chúng ta làm phối cảnh đơn thuần đứng trên mặt đất nhìn công trình thì chúng ta sử dụng chế độ 2 điểm tụ. Nhưng mà chúng ta chốt lại nha, đứng ở dưới mặt đất nhìn lên, nhìn công trình, khối công trình thì đa phần chúng ta sẽ sử dụng 2 điểm tụ. Nhưng mà đối với những view nhìn ở trên nhìn xuống tổng thể khối công trình thì chúng ta nên sử dụng chế độ 1 điểm tụ thì nhìn nó sẽ ổn hơn, ok hơn. Cho nên hai cái này đều dùng, nhưng mà cái này là hầu như là dùng thường xuyên nhất, còn cái này là ít dùng. Ví dụ này, trong nội thất này, những cái view mà bạn ở trên nhìn xuống như thế này này thì có lẽ là nên sử dụng chế độ 1 điểm tụ, chế độ đầu tiên, thì nhìn cái công trình chụp nó sẽ góc view chụp nó sẽ thật hơn, đẹp hơn. Chứ nếu mà sử dụng 1 điểm tụ thì nhìn nó không có cân đối lắm. 1 điểm tụ ra nhìn xuống mà thấy không, nhìn nó sao. Rồi chốt lại hai cái phép chiếu đó thì cái tác dụng, cái công dụng cũng như là cái cách sử dụng nó là như vậy. Rồi mình quay lại cái ban đầu. Rồi vậy là xong 3 công cụ đầu tiên nha. Rồi bây giờ chúng ta đến cái công cụ thứ tư trong buổi hôm nay, đó là công cụ Navigation Mode, phím tắt là Space. Công cụ này dùng để làm gì? Công cụ này là công cụ giúp chúng ta trở lại đứng trên mặt đất với phím tắt là Space, phím cách. Ví dụ chúng ta đang ở trên cao, bây giờ chúng ta muốn trở lại đứng trên mặt đất thì chúng ta nhấn phím cách. Nhanh vậy thôi. Có nghĩa là sử dụng phím cách là chúng ta trở lại mặt đất liền. Nhưng mà bạn lưu ý nha, có nghĩa là phải có cái bề mặt thì mới đứng được nha. Còn nếu mà bạn ra xe không có bề mặt thì nó sẽ rớt xuống đây. Cho nên là bạn cần phải có cái bề mặt, nó mới đang đứng ở trên cao thì nó mới rơi xuống đúng cái vị trí đó, đứng trên mặt đất được. Phải cần có mặt đất nó mới đứng được, chứ không có mặt đất thì làm sao mà đứng. Cho nên bạn phải vẽ ra một cái bề mặt thì mới dùng được cái phím cách này, cái tính năng này. Và khi chúng ta đang ở trên mặt đất này, cái dấu hiện là cái đôi chân này, chúng ta dùng phím đi qua, đi lại, lên, xuống thì chúng ta vẫn đứng trên mặt đất. Chúng ta dùng phím trái chuột chúng ta xoay thì chúng ta vẫn đứng ở trên mặt đất. Nhưng mà nếu chúng ta dùng phím lên cao phím E thì chúng ta sẽ hết đứng trên mặt đất liền, nó hiển thị đôi cánh này, và chúng ta xuống mặt đất lại. Hay là chúng ta dùng cái con trỏ chuột ở giữa, chúng ta lăn thì chúng ta cũng sẽ không còn đứng trên mặt đất nữa. Chúng ta nhấn phím cách để chúng ta trở lại mặt đất. Đơn giản vậy thôi. Và khi mà chúng ta setting view nhìn setting view nhìn view management này thì chúng ta phải đứng trên mặt đất nha các bạn, thì chúng ta nhìn công trình nó mới chân thực được. Còn cái chiều cao cái tầm mắt nhìn như thế nào thì trong Enscape nó sẽ cũng có setting luôn nha bạn. Nó nằm trong này đây, cái chiều cao tầm mắt đây. Cho nên là nó cũng giống y chang trong SketchUp thôi. Có nghĩa là cái công cụ này cho chúng ta trở lại mặt đất khi chúng ta đang đứng ở trên cao là một, nhưng mà yêu cầu phải có mặt đất, phải có một cái diện nó mới đứng được. Trước khi mà tạo view thì chúng ta phải trở về mặt đất, chúng ta nhìn công trình nó mới thực được, rồi chúng ta mới tạo view. Và cái tầm nhìn tạo view
thì nó được cài đặt ở trong cái Windows setting này. Thì chút nữa mình nói cái bảng này thì các bạn sẽ biết. Nó cũng giống như cài đặt cái tầm nhìn, ví dụ như 1,5 mét, 1,8 m, 2 m đều được, giống như cái công cụ Look Around này của SketchUp. Rồi, vậy là xong cái công cụ thứ tư của buổi hôm nay. Mình sẽ nói tới cái công cụ thứ 5 của buổi hôm nay, đó là kính thực tại ảo. Mình thì mình không có cái dụng cụ này, cho nên mình cũng không có thể nào review hay là hướng dẫn các bạn được. Cho nên là bạn nào có hay có thể sử dụng, làm một cái review ở trên comment dưới video để các bạn khác có thể học hỏi kinh nghiệm hay là mường tượng thêm. Thì mình có tìm hiểu thì mình thấy là để sử dụng cái kính thực tại ảo cho Enscape thì nhà phát triển phần mềm có khuyến cáo là nên dùng card đồ họa mạnh một xíu. Nên dùng card đồ họa mạnh một xíu. Card RTX tối thiểu là card RTX 4070 Ti. Thì bạn nào nếu mà có kính thực tại ảo sử dụng thì cũng nên lưu ý. Không có thì thôi, mà mình nghĩ chắc cũng ít sử dụng, không tới mức ít sử dụng cái kính này, ít người đó, cho nên tính năng này mình bỏ qua nha. Rồi cái tính năng thứ 6 của ngày hôm nay, tính năng này là tính năng cực kỳ quan trọng và quan trọng nhất của cái series này. Nó là cái công cụ quan trọng nhất của Enscape Viewport. Nó là công cụ Visual Setting. Nó là dùng để setting ánh sáng này, bầu trời này, ánh sáng mặt trời này, rồi không khí. Nói chung là nó dùng để setting ánh sáng và các thông số mà để mình xuất ảnh. Cái bảng này, cái công cụ này rất là quan trọng, cho nên mình sẽ dành riêng một buổi để mình nói về tất cả các thông số của cái công cụ này. Và các cái, nhưng mà cái buổi đó nó sẽ nằm trước khi cái buổi đi vào setting ánh sáng của công trình này. Cho nên cái gì bạn hãy đợi thêm, tại vì các thông số trong này nó rất là nhiều, và nó cũng có một cái quy trình mà để setting. Mình chỉ nói là cái công cụ này mình sẽ dành ra một buổi riêng để mình nói về nó, để các bạn nắm chi tiết hơn. Tại vì nói là phải đi đôi với thực hành, chứ còn mà nói không các bạn cũng không nắm được. Cho nên cái công cụ này là mình để dành vào một cái buổi khi mà đi vào setting ánh sáng cho công trình ngoại thất, là mình sẽ dành thời gian một buổi rất là lâu để mình nói chi tiết cho các bạn nắm. Không có gì phức tạp cả, cực kỳ đơn giản. Quan trọng nhất là có một cái quy trình đi sáng theo thứ tự thì nó ra ánh sáng nó mới tốt được. Còn nếu mà bạn không đi sáng theo một cái quy trình theo thứ tự, bạn đi lộn xộn thì bạn ngồi bạn canh chỉnh miết thôi, mà công trình của mình nó chắc chắn nó sẽ ánh sáng không có đẹp được. Cho nên các bạn hãy yên tâm nha, không có gì phải vội cả, vì nó là quan trọng, cho nên nó phải đi kèm với hướng dẫn, và hướng dẫn và chúng ta thực hành luôn thì các bạn mới nắm được. Chứ còn bây giờ mình có nói từng thông số, các bạn không có thực hành, các bạn cũng không hiểu được. Mà có nói thông số xong nó không có quy trình các bạn làm cũng không được. Rồi, chốt vậy nha. Cái Visual Setting này là quan trọng nhất, dùng để setting ánh sáng. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ nói cái thanh công cụ cuối cùng trong buổi hôm nay, cũng là thanh công cụ cuối của các thanh công cụ trong màn hình Enscape Viewport. Cái thanh công cụ kế bên đó là cái này, các bảng phím tắt, thì hồi bữa mình nói rồi, cho nên bây giờ mình không có nói lại nữa. Thanh công cụ cuối cùng là thanh công cụ Windows Setting. Cái này để setting một số cái thông số để chúng ta sử dụng nó được mượt mà, ổn hơn. Trong này khi bạn mở lên nó sẽ có 4 mục, thì mình sẽ nói từng mục này. Cái mục đầu tiên là Customize. Mục này thì cho chúng ta chèn logo, ví dụ như hiện tại là logo Enscape này, chúng ta bấm vào chúng ta chèn.
đó, thì nó tạo cái logo ở đây. Đó. Mục thứ hai là tiêu đề. Thay vì chúng ta sử dụng cái tiêu đề này thì chúng ta sử dụng tiêu đề ABC gì đó. Thì nếu bạn muốn chỉnh để cho nó hiển thị trên cái màn hình này thì bạn chỉnh, còn không thì thôi bạn sử dụng cái tên của SketchUp cũng được. Còn cái này là bạn sử dụng, bạn chèn một cái ảnh đại diện, ảnh của màn hình đó thì nó hiện vô đây thôi. Còn cái này là hình mờ thì bạn chèn vô đó. Bạn chèn cái hình mờ cái này nè, những cái thước này nó nhận to. Thì nói chung là bạn nếu có thời gian thì bạn cứ tham khảo cũng như là vọc vạch thêm. Cái này nó cũng không có quan trọng nữa đâu, mình cũng ít khi nào dùng mấy cái tính năng trong cái mục này. Mục thứ hai cũng có. Mục thứ hai là cái mục reference này. Trong này là chúng ta có cửa sổ và âm thanh này, cái này cũng quan trọng rồi nha. Cái này là cái mục này nếu bạn tích vào thì nó sẽ ghim cái màn hình Enscape trên cái màn hình SketchUp. Thực ra cái này thì cái Enscape này mình sử dụng cái tính năng cái công cụ Deckpin, cho nên cái tích này cái tính năng này thì mình cũng mới dùng đó. Còn bạn nào nếu mà không có cái Deckpin thì mình dùng cái này cũng được, thay thế cho cái Deckpin vậy thôi. Còn cái này là Enable Show, cái này nó cũng rất là quan trọng này, bởi mà khi mà bạn chèn cái công cụ, bạn chèn cái thiết bị này nè, âm thanh vào nè, công trình nè, mà bạn phải bật cái này lên đó, thì khi nó mới phát được âm thanh nha. Còn bạn không bật thì nó không có phát đâu. Cho nên là cái tính năng này dùng cho cái Escape Object này, có nghĩa là chèn cái lo âm thanh vào, chèn một đoạn video, một đoạn âm thanh vào đó, mà để phát được âm thanh mà mình nghe được thì bạn phải bật cái tính năng này lên đó, đơn giản vậy thôi. Còn cái device này mình cũng không có dùng, mình bỏ qua luôn đi đó. Chỉ có cái input này input này là nó cũng tương đối quan trọng này. Nó có một số cái thiết lập mà bạn cần phải biết, để mình nói cho bạn biết nè. Cái đây là cái setting cho chuột này, cái này là tốc độ di chuyển của chuột này, nó là cái tốc độ chuột mà chúng ta xoay chuột khi bạn càng tăng thì cái tốc độ này nó sẽ càng nhanh hơn. Ví dụ mình 2 nha, mình tăng lên 4 đi, tăng 3 là maximum rồi đó. Bạn xoay, bạn thấy nó nhanh hơn không? Rồi, nó là tốc độ xoay chuột nha, xoay trái chuột hay xoay phải chuột đều vậy. Nếu bạn thấy nó nhanh quá thì bạn giảm xuống 1.5. Còn cái ở dưới là cái độ mượt mà khi mà chúng ta di chuyển. Ví dụ như khi bạn kéo về hết này thì bây giờ bạn thấy là cái độ giật của nó có cái độ khựng lại. Còn nếu mà bạn kéo lên hết thì kéo có vẻ nó mượt hơn, nhưng mà ngược lại thì nó chậm hơn. Kiểu như nó rị hơn. Khi bạn kéo hết thì khi bạn kéo chuột này bạn thấy nó có cái độ kéo giãn. Ví dụ như nó không có dừng hết, nó sẽ kéo tới một chút. Nó có nghĩa là khi mình kéo này thì màn hình nó chạy xíu không, trong đó mình thả chuột rồi nha, kéo này thả chuột nó vẫn chạy. Nhưng mà nếu bạn kéo về hết này, bạn kéo về 1 này, bạn kéo tới là nó dừng. Cái là cái độ mượt mà chuột, nhưng mà trong nó thêm cái độ trễ của nó. Ví dụ mình để về 2 đi, mình tăng lên 4 đi cho nó về bình thường đi. Rồi 4 mình thả về là được rồi. Hai cái ở trên là dùng tra chuột nha. Cái đầu là tốc độ mà chúng ta di chuột, cái thứ hai là cái độ mượt mà khi chúng ta xoay chuột vậy thôi. Nhanh hay chậm là bạn cái chỉnh cái này. Ví dụ như ngồi thất thì bạn tăng lên để bạn di chuyển nó nhanh hơn, xoay nhanh hơn. Nhưng mà nội thất thì bạn nên giảm lại, tại vì không gian nội thất nó dễ bị nhảy ra ngoài, cho nên chúng ta giảm lại để chúng ta di chuyển nó trong không gian nhỏ nó tốt hơn. Còn mấy cái này là đảo ngược, thì nếu chúng ta tích vào chúng ta sẽ xoay trái thành xoay phải thành tay trái theo trục XY. Cái này là cái này là cái đảo.
Nhưng mà thường mấy cái này mình cũng có thích vô làm cái gì, thì mình quen sao dùng đầy, chứ ai đi đảo cái hướng quay làm cái gì. Cho nên cũng không có thích nha. Còn cái này là tốc độ di chuyển. Bạn thấy không? Bạn di chuyển bằng cái nút bàn phím này, lên xuống qua lại này. Thì nếu như bạn giảm á, thì tốc độ di chuyển nó chậm lại, nó đứng luôn, nó đơ đơ luôn, di chuyển rất là chậm. Cái này mình chỉnh 2 ban đầu đi. Di chuyển này. Còn nếu bạn tăng lên á, thì tốc độ mấy cái nút phím này nó nhanh hơn. 2 chấm này. Di chuyển 2.3. Rồi di chuyển ok hơn. Thì tương tự cái ở dưới cũng là cái độ mượt của khi di chuyển á. Khi bạn kéo cao lên á, thì bạn di chuyển á, thì sẽ có cái độ, khi bạn thả ra nó có cái độ trễ. Nhưng mà ngược lại nó di chuyển rất là chậm, nó mượt hơn, nó mịn hơn, nhưng mà nó sẽ chậm hơn. Còn nếu bạn kéo về không á, thì di chuyển nó nhanh hơn, nhưng mà cảm giác khi di chuyển nó, cái màn hình của nó rung hơn. Thì mình cứ để khoảng giữa đi, ví dụ như 2.5 đi là ok rồi. Bạn nào mà muốn nó mượt hơn thì cái chỉnh tăng lên, mà muốn nó nhanh hơn thì giảm xuống, vậy thôi. Cái ở trên á là xoay chuột, cái ở dưới á là các cái phím di chuyển, di chuyển. Còn cái này á là chuột 3D nha bạn. Mình không có chuột 3D thì không có cái tính năng này. Thì bạn nào có chuột 3D thì cứ tích vào mà trải nghiệm thử. Còn cái ở dưới này á là cái chiều cao mà của cái góc nhìn mình này. Ví dụ chiều cao của mình này, trong đây mình cài là 1.65 này, nó giống như SketchUp á, mình có nói nãy á. Đây là bề rộng của nó mình tăng giảm thì mình không thấy nó có gì khác cả. Nhưng mà chiều cao nè, ví dụ 1.65 á, mình thấy không đủ, mình tăng max lên. Max của nó này, ví dụ như giờ nha, mình đứng nha, nãy là 1.65 đúng không? Bây giờ nếu mà coi từ 2m1 thì nó có nâng cao nha. Mình nhấn phím cách để đứng với mặt đất này. Đó, nó nâng cao cái view nhìn mình lên đó, cái góc nhìn mình lên đó. Thì mình nghĩ 1.65 là ổn rồi. Người Việt mình tầm này thôi chứ cao nữa. Đó. Rồi vậy thôi. Còn cái này á là phím tắt ở render. Nhưng mình nói trước nó là cái phím này nè. Green shot nè. Thì nếu bạn không muốn dùng cái này thì bạn dùng phím tắt á, thì shift F11. Còn bạn muốn đổi thì bạn cũng vào đây bạn đổi thôi. Rồi vậy nha. Buổi học hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video.